Ok, xin chào các bạn. Chúng ta lại cùng tiếp tục nào. Đảo bãi biển. Đảo 5 quả ớt đây. Một trăm mười bảy nào. Chính ra đảo này mình còn cảm thấy nó không không khó bằng đảo thời kỳ tiền sử. Đống rơm đi. Có lẽ nó chỉ là cái cảm giác thôi. Nhưng mà mình rõ ràng mình thật cảm nhận thấy thế mà. Cái mức độ kinh khủng của nó không thể bằng cái đảo thời kỳ tiền sử được. Bọn khủng long thì nó tác dụng đặc biệt hơn so với cả cái bọn ông não đánh cá và cả bọn ném mực này. Ông não đánh cá thì mình cũng rất là không thích đâu, gặp bọn này mệt lắm. Thế nhưng mà vẫn cảm thấy nó nhẹ nhàng hơn là gặp cái bọn khủng long. Một đợt tổng tấn công. Tập trung vào đi nào. Nó xét. Xả đạn đi nào các bạn ơi. Nổ đấy. Còn ai ý kiến gì nữa không? Hết hả? Rồi vậy là xong 117. Nhẹ nhàng luôn. Chú bé tinh nghịch đi. Đấy cái bọn ông lão đánh cá kìa. Nó ngồi ở trên cái phao. Mình cứ gọi là cái thuyền thúng. Một khi mà nó hiện lên là coi như là mất đất ô đấy luôn. Không trồng được cái gì vào đấy. Đều thật đấy. Vẫn là một đợt tổng tấn công. Trời ơi. Nó câu cái gì mà câu. Xét. Hai cây rau xanh vịt ra là gần hết ván. Hết chưa? Trời đất ơi. Nổ này. Câu giờ thế là cùng. Rồi xong 118.
119 nào. Nấm hạt nhân. Trời ơi, được 2 ván, một đợt tổng tấn công. Giờ lại vút lên 4 đợt tổng tấn công luôn. Này hợp bưởi. Nổ đi này. Ôi thôi, trồng Đại Liên ra xa thế. Ngày này không có cái bọn mà công đạo đánh cá, mình có thể trồng xét, trồng 2 hàng hoa băng luôn mà không cần phải chờ Đại Liên nó mạnh. Ôi giời, ông cũng màn này hóa duyên được nhiều này. Nổ đây. Ô, bọn này nó ăn mất hoa băng của mình. Thế là Đại Liên nó không hoàn thành nhiệm vụ rồi. Đại Liên ở phía sau có nhiệm vụ là yểm trợ và bảo vệ phía trước, không làm chết hoa băng thế này thì hỏng rồi. Hóa duyên đi nào ông Phỗng. Xét này. Ồ, vẫn chết hoa băng thật. Mình vẫn chưa để ý được ra là nó chết kiểu gì. Hiện tại thì chỉ có duy nhất một phương án là nó bị bọn tua đi. Vì cái bọn dân mẹ lúc nó tổng tấn công nó hiện nên nó ăn quá nhanh. Đại Liên không kịp điểm trợ. Hoặc là có thể là do con ném mực nhỉ? Có phải không? Ném mực để lâu quá nó có mực nó có ăn hết không nhỉ? Mình cũng không để ý nữa. Nổ này.
Không đánh được tí nào. Rồi, vậy là xong 119. 120 nào. Trông đi. Hai lượt tổng tấn công. Gì mà vội thế? Gì mà vội thế? Xét. Đấy, ông này cả nó hất chết cái lá sen của mình rồi đấy. Không thể đùa được đâu. Nổ này. Sao mình bị phòng nấm tiền ở tận kia nhỉ? Có sự nhầm lẫn gì chăng? Nhầm lẫn quá lớn luôn đấy, không nhầm lẫn gì chăng? Trồng nấm tiền đến tận tiền tuyến ấy. Thua đấy. Đang định cho cây rau chân vịt lỗ ra. 121 à? Em ố dè đi. Này còn thế nữa chứ. Chết. Trời ơi. Ấy còn đông lắm hả?
Nhao lên một lượt. Xét này. Úi giời ơi. Ăn được không? Đặt công người nhái này. Lỗ Thị Uy. Rồi xong 121. 122 nào. Củ băng à? Hay là tổng tấn công? Úi giời ơi. Bắn chết cái con ông gạo câu cá. Được cộng 3 ô đất. Xét này. Lỗ luôn. Tấn công dồn dập luôn. Thôi bọn Godzilla này nó ra nó đập rồi. Thế là xong rồi đấy. May là vừa ấy. Một câu cá chứ này. Bó tay rồi. Xả đạn đi nào, nhanh lên khẩn trương đấy. Cái hàng dưới cùng này bị bọn nó uy hiếp ghê không? Sợ không? Hỗ trợ này. Giờ thì hết mạnh rồi nhá. Nó chỉ tấn công mình được lúc đấy thôi. Giờ thì kịp ngóp. Rồi xong 122. 123 nào. Ổi dung nham. Hai là tàu tấn công.
Nổ này, bình tĩnh đi, nhao lên vừa phải thôi, chết đấy. Xét, chính nhà mình ra xét hơi sớm ấy. Nổ này, quả xe này không có tí tác dụng gì luôn, thua đây. Hết chưa? Ôi hãng còn em ném mực này. Hết. Vậy là 123. Ô, chúng ta đã đến màn 123 rồi, nhanh quá. 124 nào. Dũng sĩ tí hon. Màn này khéo không lại 4 đợt tổng tấn công. Hóa chế độ lửa luôn, không còn thổi ra băng nữa. Mình đoán là 4 là tổng tấn công nhưng mà nó không chuẩn. Em ván này, mày ăn cái gì đấy? Mày ăn cái gì mà mày dám tấn công tận vào trong này thế hả? Mày hả bữa ấy? Ôi ôi, lần này cho mình có 3 hàng đất. Chết này. Úi giời, đông thế. Nhào lên đông quá. Nổ đi này. Chết. Ok, vậy là xong 124.
125 nào. Lấm ngại ngùng. Mình quên chưa đặt lá sen. Ui rồi biết ngay mà. 4 đặt tổng tấn công bên này. Một full. Nó này. Xét. Bạn nên xả đạn đi. Nó. Giờ thì đại liên của mình mạnh nhỉ, mình có thể trồng hoa băng. Tua lên nào. Úi giời, xét này. Trời ơi, bọn này nó cứ tưởng nhau nó ăn được phát đấy, nhưng rất tiếc là đã bị dính bẫy. Hay quá mình có cái dao thương kinh điện xét chứ không. Hóa duyên đi nhanh, thật nhiều tiền vào. Ngố này. Bọn là ông lão đánh cá nò mặt ra một cái nào dập ngay. Nó. Chết mất hai cái hoa băng.
Cố một câu giờ. Toàn bộ binh thôi, thế nên là nó câu giờ. Ok, vậy là xong 125. Rồi, chúng ta tạm dừng ở đây thôi.